Đây là khúc hát mà em chế em yêu chiếc áo dài Việt Nam để kính tặng ông bà cô bác và các anh chị em đã yêu mến em cũng như là yêu mến chiếc áo dài Việt Nam nha. Nếu mọi người thấy thích thì xin cho em một like, còn nếu không thì xem như em giúp vui cho mọi người nha. Xin mọi người đừng ném đá em nha. Em là cô gái Việt Nam xinh xắn trong chiếc áo dài, áo dài duyên dáng thiết tha, áo dài truyền thống quê ta. La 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 la. Em là cô gái Việt Nam yêu lắm những chiếc áo dài, áo dài đi khắp bốn phương, áo dài gợi nhớ quê hương. Em yêu yêu chiếc áo dài, em yêu yêu chiếc Em xin cảm ơn ông bà cô bác và các anh chị em và các bạn đã ủng hộ em nhé. Và nếu mà các bạn nào mà thích thấy like, thấy thích video này thì xin like, share hoặc là đăng ký kênh để ủng hộ em nhé. Em xin cảm ơn rất nhiều và kính chúc ông bà cô bác và các anh chị và các bạn năm mới được dồi dào sức khỏe, bình an và vạn sự như ý nhé. Bye bye mọi người.